Có những câu hỏi con người càng lớn tuổi lại càng khó nói thành lời. Khi còn trẻ, người ta dễ dàng nói về tình yêu, cảm xúc hay những khát khao trong lòng. Nhưng khi bước sang tuổi 50, rất nhiều điều bắt đầu được cất kỹ phía sau những nụ cười, những câu chuyện thường ngày và vẻ ngoài bình thản. Có một câu hỏi mà không ít phụ nữ từng âm thầm tìm kiếm vào những đêm muộn, khi căn nhà đã tắt đèn, khi người bên cạnh đã ngủ say, khi chỉ còn ánh sáng từ màn hình điện thoại phản chiếu lên khuôn mặt đang đầy suy nghĩ. Phụ nữ U50 nên gần gũi bao nhiêu lần một tuần là đủ? 1 lần, 2 lần, 3 lần, hay ít hơn, hay nhiều hơn? Nghe qua tưởng như chỉ là một câu hỏi về sức khỏe hay một con số đơn giản, nhưng nếu nhìn thật sâu, phía sau nó là cả một thế giới cảm xúc rất ít người dám nói ra. Bởi thứ họ thật sự muốn biết đôi khi không phải là tần suất. Điều họ muốn biết là liệu ở tuổi này mình còn bình thường không? Mình còn được yêu thương không? Mình còn sức hút không? Mình còn là người phụ nữ trong mắt người bên cạnh hay chỉ còn là người cùng sống chung dưới một mái nhà? Tuổi U50 đến rất lạ. Nó không gõ cửa, không báo trước. Nó đến bằng những điều nhỏ bé đến mức nhiều người chẳng nhận ra. Một buổi sáng soi gương, bỗng thấy vài sợi tóc bạc xuất hiện nhiều hơn. Một ngày vô tình cười lớn rồi chợt nhận ra khóe mắt có thêm những nếp gấp nhỏ. Một lần leo cầu thang bắt đầu thấy mệt hơn trước. Một buổi tối ngồi giữa gia đình, tiếng cười vẫn có đó, mọi người vẫn đông đủ, nhưng trong lòng lại xuất hiện một khoảng trống rất khó gọi tên. Và điều kỳ lạ là tuổi càng lớn, người ta càng ít nói về cảm xúc của mình hơn. Không phải vì không còn cảm xúc, mà vì quen chịu đựng, quen im lặng, quen đặt người khác lên trước bản thân. Có những người phụ nữ dành cả thanh xuân cho gia đình. Họ từng thức trắng đêm chăm con bệnh, từng nhịn ăn món mình thích để dành phần ngon cho con, từng tiết kiệm từng đồng cho chồng, cho nhà cửa, cho cuộc sống. Họ đi qua tuổi trẻ bằng sự hy sinh đến mức nhiều khi quên mất rằng chính mình cũng cần được quan tâm. Họ mạnh mẽ đến mức ai cũng nghĩ họ không biết mệt. Họ chịu đựng đến mức ai cũng quên họ cũng là con người. Rồi thời gian trôi qua, con cái lớn dần. Căn nhà từng đầy tiếng khóc, tiếng cười trở nên yên tĩnh hơn. Những bữa cơm không còn đông đủ như trước. Người chồng năm nào tóc cũng bạc đi nhiều hơn. Cuộc sống tưởng như nhẹ nhàng hơn, nhưng chính lúc ấy, rất nhiều người phụ nữ bắt đầu đối diện với một khoảng lặng kỳ lạ trong lòng. Họ bắt đầu nhìn lại chính mình. Họ giật mình nhận ra đã rất lâu rồi không hỏi bản thân muốn gì. Đã rất lâu rồi không sống cho cảm xúc của riêng mình. Đã rất lâu rồi không được ai hỏi một câu rất đơn giản, hôm nay em có mệt không? Và rồi những cảm xúc tưởng ngủ quên nhiều năm bắt đầu thức dậy. Họ muốn được quan tâm hơn, muốn được lắng nghe hơn, muốn được thấy mình vẫn còn quan trọng trong cuộc đời ai đó. Nhưng cũng chính lúc ấy, nỗi sợ bắt đầu xuất hiện. Sợ thời gian, sợ tuổi tác, sợ ngoại hình thay đổi, sợ chính mình không còn như trước. Và đáng sợ nhất là sợ ánh mắt người bên cạnh thay đổi. Bởi phụ nữ không sợ già bằng sợ cảm giác không còn được yêu. Nếp nhăn không làm họ đau, tuổi tác không làm họ tổn thương. Điều làm họ buồn là một ngày nào đó, người từng nhìn mình bằng ánh mắt dịu dàng giờ chỉ nhìn mình như một thói quen. Điều làm họ buồn là cùng ngồi cạnh nhau nhưng chẳng biết nói gì, là sống chung dưới một mái nhà nhưng cảm giác xa nhau hơn cả người lạ. Có những cuộc hôn nhân không tan vỡ bằng tiếng cãi nhau, chúng tan vỡ bằng sự im lặng, tan vỡ bằng những khoảng cách nhỏ tích tụ từng ngày. Tan vỡ bằng việc người này không còn muốn hiểu người kia nữa. Và điều đau lòng nhất là rất nhiều người nhận ra điều đó khi mọi thứ đã quá muộn. Có người từng tâm sự rằng điều khiến cô đau không phải vì cuộc sống thiếu thốn, cũng không phải vì chồng thay đổi quá nhiều. Điều khiến cô buồn là cảm giác mình biến mất khỏi sự quan tâm của người từng yêu mình nhất. Cô nói có những ngày cô cắt tóc, đổi kiểu quần áo, cố gắng làm mới bản thân nhưng chồng không nhận ra. Có những ngày cô mệt, cô buồn nhưng chẳng ai hỏi. Có những ngày cô muốn nói chuyện nhưng người bên cạnh chỉ cầm điện thoại rồi ngủ. Và rồi cô nhận ra thứ khiến con người cô đơn nhất không phải là sống một mình, mà là sống cạnh một người nhưng trái tim lại ở rất xa. Và đây mới là điều chạm đến cảm xúc của rất nhiều phụ nữ U50. Câu hỏi phụ nữ nên gần gũi bao nhiêu lần một tuần chưa bao giờ chỉ là câu chuyện của cơ thể. Nó là câu chuyện của sự kết nối. Bởi có người một tuần chỉ một lần nhưng vẫn hạnh phúc. Có người rất nhiều nhưng lòng vẫn trống rỗng. Vì điều giữ con người ở lại với nhau chưa bao giờ là những con số, mà là cảm giác được quan tâm, được lắng nghe, được nhớ đến, được yêu thương. Có một sự thật rất ít người nói rằng phụ nữ ở tuổi U50 có thể không còn yêu như tuổi đôi mươi, nhưng họ yêu sâu hơn rất nhiều. Tuổi trẻ yêu bằng rung động, tuổi trưởng thành yêu bằng thấu hiểu. Họ không cần những lời hứa quá lớn, không cần điều gì quá hào nhoáng. Họ chỉ cần một người nhớ mình thích ăn gì, một người biết hôm nay mình mệt,
một người vẫn nhìn mình bằng ánh mắt dịu dàng như năm đầu tiên gặp nhau. Và có lẽ câu trả lời thật sự cho câu hỏi phụ nữ U50 nên bao nhiêu lần một tuần chính là đủ để trái tim còn cảm thấy ấm áp, đủ để không ai phải cố gắng gượng ép, đủ để vẫn còn cảm giác mong chờ khi ở cạnh nhau. Bởi sau nửa đời, con người mới hiểu điều quý nhất không phải những cảm xúc dữ dội, cũng không phải những điều quá lớn lao, mà là cảm giác bình yên khi có một người vẫn ở đó, vẫn quan tâm mình, vẫn yêu mình giữa những đổi thay của thời gian. Và đôi khi, bình yên mới chính là cao trào đẹp nhất của một cuộc đời. Và rồi có một thời điểm trong cuộc đời mà rất nhiều phụ nữ U50 bắt đầu đối diện với một sự thật khiến họ nghẹn lòng. Thứ thay đổi nhiều nhất không phải cơ thể, không phải tuổi tác, mà là cảm giác trong tim. Bởi tuổi trẻ trôi qua rất nhanh, nhan sắc có thể đổi thay, mái tóc rồi sẽ bạc, những đường nét trên gương mặt cũng không còn như ngày đôi mươi. Nhưng điều làm người ta đau nhất chưa bao giờ là thời gian đi qua, mà là cảm giác mình dần trở thành một phần quen thuộc đến mức bị lãng quên. Có những người phụ nữ từng là cả thế giới của một người đàn ông. Ngày trước, chỉ cần ho nhẹ cũng có người hỏi thăm. Chỉ cần buồn một chút cũng có người tìm cách dỗ dành. Chỉ cần im lặng là đã có người lo lắng. Nhưng năm tháng trôi đi, áp lực cuộc sống, cơm áo gạo tiền, trách nhiệm gia đình cứ thế cuốn con người vào vòng quay không dứt. Và rồi đến một ngày, họ chợt nhận ra thứ mất đi không phải tình yêu, mà là sự để tâm. Có những cuộc hôn nhân nhìn từ bên ngoài vẫn rất bình thường. Vẫn cùng ăn cơm, vẫn cùng đi chợ, vẫn cùng chăm cháu, chăm con, vẫn ngủ chung một mái nhà. Nhưng bên trong lại là một khoảng cách rất dài. Dài đến mức có những điều muốn nói, nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Dài đến mức ngồi cạnh nhau, cả buổi cũng chẳng có câu chuyện nào để kể. Và điều đáng sợ nhất là nhiều người sống trong khoảng cách ấy quá lâu đến mức tưởng rằng nó là bình thường. Có những người phụ nữ không sợ già. Họ chấp nhận thời gian. Họ hiểu quy luật cuộc đời. Nhưng điều họ không chấp nhận được là cảm giác mình không còn hiện diện trong sự quan tâm của người bên cạnh. Bởi phụ nữ ở tuổi này không cần những món quà quá lớn, không cần những điều lãng mạn như phim ảnh. Điều họ cần đôi khi chỉ là một ánh mắt để ý, một câu hỏi rất ngắn, hôm nay em có mệt không? Một câu tưởng nhỏ nhưng đủ làm mềm cả một trái tim đã mạnh mẽ quá lâu. Và có một điều rất ít người đàn ông hiểu, sau tuổi 50, phụ nữ không yếu đuối hơn, họ chỉ dễ chạnh lòng hơn. Vì họ đã đi qua quá nhiều năm tháng hy sinh, họ đã quen làm chỗ dựa cho người khác quá lâu. Nên đến một lúc nào đó, họ cũng muốn được tựa vào ai đó một chút, chỉ một chút thôi. Thế nên nếu hỏi phụ nữ U50 nên gần gũi bao nhiêu lần một tuần, có lẽ câu trả lời sâu nhất không nằm ở một con số. Bởi có người một tuần một lần vẫn thấy hạnh phúc, có người nhiều hơn nhưng lòng vẫn trống trải. Vì thứ con người cần sau nửa đời, người không đơn thuần là tần suất, mà là cảm giác kết nối. Là biết rằng dù thời gian có thay đổi mọi thứ, vẫn còn một người nhìn mình bằng ánh mắt dịu dàng như năm nào. Bởi đến cuối cùng, thứ giữ hai con người đi cùng nhau suốt mấy chục năm chưa bao giờ chỉ là những rung động ban đầu. Điều giữ họ ở lại là sự tử tế, là thấu hiểu, là những quan tâm rất nhỏ nhưng được lặp lại suốt nhiều năm. Và đôi khi cao trào đẹp nhất của tình yêu sau tuổi U50 không phải là điều gì quá mãnh liệt, mà chỉ là một ngày rất bình thường. Một người quay sang hỏi người còn lại, mình ăn cơm chưa rồi, cùng ngồi xuống cạnh nhau, chậm rãi đi tiếp đoạn đường còn lại của cuộc đời.